hàng ngày các bạn ngồi, các bạn nhìn thấy chồng mình đang làm những công việc không phải của một người chồng nữa, mà công việc bao gồm cả một người mẹ, bao gồm cả một người vợ dành cho con của mình. Có nên đánh đổi tất cả để vì tương lai của con mình, của chồng mình, của mình tốt hơn hay không? Và chuyện gì sẽ xảy ra khi thời gian hai vợ chồng xa cách nhau? Xin chào tất cả các bạn nha. Thì mấy hôm nay mình có xem rất là nhiều cái tin tức, nhưng mà mình cũng không thấy những cái tin tức gì để nói thêm về cái chương trình Visa Nông nghiệp. Mình nghĩ là vào những ngày sắp tới thì cũng sẽ có được những cái tin tức về cái vấn đề Indonesia, rồi sau đó là những nước khác sẽ tiếp theo để mà ký kết song phương với Úc cho cái chương trình Visa Nông nghiệp này. Thì các bạn ai cũng biết là bây giờ Tết đã xong rồi, cuộc sống bây giờ trở lại bình thường, các bạn ai cũng đi làm. Ở bên cạnh đó thì các bạn cũng rất là mong thêm những cái tin tức hàng ngày về nước Úc, xem là đã có cái chương trình Visa Nông nghiệp này ký kết Việt Nam chưa. Thì ai cũng mong cái điều đó cả, và luôn luôn phải ngóng chờ cái tin tức như vậy. Thì hôm nay á, mình cũng có muốn chia sẻ các bạn về vài cái suy nghĩ của mình để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Tất cả chúng ta đều sinh ra và lớn lên tại Việt Nam. Ai cũng từng biết những người Việt sống ở nước ngoài và về Việt Nam chơi như thế nào. Mình hay nói là Việt kiều. Mình biết bạn của mình chơi hồi nhỏ, sau đó bạn của mình đi theo gia đình sống ở nước ngoài. Rồi một ngày nào đó bạn của mình đi về Việt Nam chơi và có liên hệ với mình, rồi có đi ăn đi uống một vài ngày và một vài lần. Thì chúng ta thấy là sao bạn của mình có cuộc sống thoải mái quá, rồi kể về những cái câu chuyện với cái cuộc sống bên đó, rồi đầy đủ, tất nhiên là rất là đầy đủ, cuộc sống rất là thoải mái. Mình nghe, bản thân của mình nghe, mình thấy rất là thích và rất là muốn được điều đó, giống như bạn của mình vậy. Và hầu hết tất cả mọi người Việt ở Việt Nam đều muốn mình giống như những cái người Việt kiều đi về, ai cũng muốn hết. Nhưng mà mình không phải là nằm trong hoàn cảnh của người bạn của mình không phải có cha mẹ ở nước ngoài bảo lãnh mình qua, mình không phải là một người có cái số may mắn đã lấy một người chồng nước ngoài rồi đi theo chồng đi qua có cuộc sống may mắn. Mình không phải là một người học giỏi, đi du học vô tình may mắn lấy người chồng và ở ơn đó. Mình chỉ là một người bình thường, ai cũng muốn giống như những người Việt kiều cả. Bất cứ ai cũng muốn như vậy, được đi ra nước ngoài, được sống cuộc sống nước ngoài và được hưởng tất cả những cái gì gọi là tốt đẹp nhất mà ở nước đó dành cho công dân của họ. Nhưng mà bằng cách nào? Không có cách nào cả. Không có cha mẹ nước ngoài, không có người quen ở nước ngoài, không có tiền bạc để mà làm, để đi du học hay như thế nào đó, không có gì cả. Đâm ra thì thôi, không nghĩ tới. Chứ thực sự trong thâm tâm của mỗi người, ai cũng muốn như vậy, cũng muốn được đi. Nhưng mà bây giờ đi bằng sao? Đi bằng cách nào đây? Nên thôi, rồi cuộc sống cứ tiếp tục. Cuộc sống nó cứ bình dị đi qua hàng ngày như vậy. Rồi lấy chồng, có con, cho nên là cuộc sống lại cứ bình thường tiếp tục, không có suy nghĩ tới về cái đi nước ngoài. Bây giờ đùng một cái, các bạn, nếu như các bạn không biết, đùng một cái các bạn vô tình các bạn biết được nước Úc sẽ ra một cái chương trình Visa Nông nghiệp để tuyển người đi qua bên Úc làm việc. Cái điều này các bạn đã biết rồi, đã biết Úc đã có một cái chương trình như vậy. Bây giờ mình hỏi thử các bạn,
Nếu như các bạn biết có một cái chương trình như vậy với cái yêu cầu chỉ cần tiếng Anh tối thiểu thôi, sức khỏe tốt, nếu có kinh nghiệm thì mình có thể nói về cái kinh nghiệm của mình, đó là một cái ưu điểm. Nhưng mà nếu không có kinh nghiệm thì mình sử dụng cái kỹ năng của mình để mà có thể nộp cái hồ sơ. Nhưng ở đây mình chỉ muốn nói ở đây là gì? Chỉ có học tiếng Anh thôi thì chúng ta có thể đáp ứng được cái yêu cầu của cái chương trình này, chúng ta có thể đi. Và đây là một cái điều mà chúng ta có thể là không hề nghĩ tới mà đang xảy ra. Vậy thì sao? Vậy thì có muốn đi hay không? Rồi, những bạn trẻ tuổi thì tất nhiên còn chưa có gia đình thì không có cái sự gọi là vướng mắc. Các bạn có người yêu đi chăng nữa, thí dụ bạn trai hoặc bạn gái có người yêu chăng nữa, thì hai bạn cũng còn có thể học chung tiếng Anh để cùng đi chung. Nhưng những người gọi là trung niên có gia đình rồi thì sao? Có chồng, có con, có một cuộc sống đang có cái sự gọi là bình yên. Vậy thì bây giờ nếu chồng hoặc vợ biết được cái tin này và cũng muốn đi thì phải như thế nào? Bởi vì cái chương trình nông nghiệp này nó không cho vợ chồng đi chung và con cái đi chung, chỉ có vợ và chồng thôi. Ok, rồi bây giờ giả sử như một người chồng đi để vợ ở nhà chăm con thì cái chuyện đó thì cũng gọi là tạm được đi. Tại người chồng sẽ đi xa, chịu cực, chịu khổ để mà kiếm tiền, mai sau thì được vô thường cứu dân, bảo lãnh chồng qua, bảo lãnh vợ qua, đem luôn cả con qua thì cũng gọi là được đi. Người chồng đi xa để chịu cực, chịu khổ. Nhưng mà bây giờ ở đây một người phụ nữ thì sao? Nếu đổi lại một người phụ nữ thì sao? Bây giờ mình ví dụ có một bạn nữ làm công việc văn phòng, bạn nữ làm công việc về văn phòng, thì tình cờ đi chơi cuối tuần quen biết một cái anh này, ảnh buôn bán về vấn đề xây dựng đi, hay là buôn bán về vật liệu xây dựng, hay là làm kinh doanh gì đó. Thì hai người thích nhau, yêu nhau, rồi lấy nhau và có con chung với nhau, rồi có cuộc sống riêng ở bên ngoài cùng với những đứa con của mình, cùng với vợ với chồng. Bây giờ đùng một nỗi là bây giờ cái chương trình visa này nó ra. Nếu như chúng ta thừa biết, nếu như là không có cái chương trình này ra, chúng ta không có biết thì cuộc sống chúng ta cũng bình thường thôi. Nhưng mà phải có một cái khoảng thời gian, một cái khoảng khắc nào đó, các bạn cũng đôi khi các bạn ngồi, các bạn nhìn con của mình vui chơi một cái nơi nào, công viên, các bạn dắt con đi công viên, thì chắc chắn trong đời của các bạn phải có một khoảng khắc, một cái thời gian nào đó các bạn muốn con của mình và so sánh con của mình là tại sao lại thua kém con của cái anh chị kia. Mình muốn con của mình lúc nào cũng hơn hết tất cả những đứa trẻ khác, được sống trong một cái môi trường lành mạnh, được học trong một cái ngôi trường gọi là tốt nhất. Ai cũng muốn con mình như vậy cả. Tự nhiên mình thấy con mình không có bằng cái con của anh chị bên kia thì trong lòng của mình chạnh lòng. Thì cái điều này nó xảy ra dành cho người phụ nữ nhiều hơn, bởi vì người phụ nữ luôn luôn nhìn con của mình và chạnh lòng về cái điều đó. Ít nhất phải một lần trong đời của các bạn. Khi các bạn thấy được cái điều này, các bạn tự chạnh lòng, tự nhủ lòng, bây giờ mình đã làm hết tất cả mọi thứ tốt cho con của mình rồi, mình không có làm được gì nhiều hơn nữa, hết sức rồi, thì bây giờ cuộc sống của mình cái số như vậy rồi, mình phải chấp nhận thôi, mình phải đành như vậy thôi. Cái gì tốt nhất thì cho con mình thôi, chứ bây giờ muốn con mình mà như con của người kia thì không được, thì nó tới đây thôi. Nhưng mà đùng một phát bây giờ bạn biết được cái chương trình visa nông nghiệp này, bây giờ sao đây?
Chồng mình thì buôn bán, tất nhiên là không có biết tiếng Anh. Thì cuộc sống thì buôn bán thì vẫn hàng ngày như vậy. Còn người vợ thì đi làm với công việc nào giờ như vậy thì biết tiếng Anh. Mình ví dụ như vậy. Nếu mình nói về cái trường hợp của một người đàn ông á, thì rất là dễ. Bởi vì sao? Người đàn ông có thể đi ra ngoài bươn chải và khó khăn cỡ nào người đàn ông cũng có thể chịu đựng được. Nhưng mà bây giờ mình đang đặt một cái trường hợp về một người phụ nữ. Nếu một người phụ nữ mà ra đi thì như thế nào? Thì bây giờ nếu mà bình thường không biết thì thôi, thì cái chuyện đó mình cứ sống qua ngày giống như ngày nào. Nhưng mà bây giờ không đi thì không được. Không đi thì thấy nó lòng mình nó sao sao, bỏ đi không quan tâm tới nữa thì thấy nó sao. Bởi vì sao? Bởi vì mình muốn con của mình nó hơn con của những cái người mà mình đã từng thấy. Mình muốn con của mình như vậy, hoặc có thể hơn như vậy. Bao lâu nay mình ao ước điều đó, nhưng mà bây giờ mình thấy nó không có cái gì hết. Nhưng mà bây giờ có cái chương trình này thì con của mình là một cái tương lai để mà nó tốt đẹp hơn. Nếu như các bạn cứ bình thường như vậy thì tất nhiên là không có cam tâm. Bây giờ mình đặt một cái trường hợp ha. Các bạn ngồi, các bạn nhìn hai con chơi như vậy, rồi các bạn nhìn thấy chồng mình đang làm đồ ăn sáng cho mình và cho hai con. Bất chợt các bạn quay qua, các bạn nhìn ra cửa sổ, dòng người xe vẫn chạy bình thường, cuộc sống mọi người nó đang chạy bình thường. Nhưng mà sao trong lòng của mình nó có một cái gì đó dạt dào gì sao? Vì sao dạt dào? Bởi vì nếu như biết được cái chương trình này á, mà nếu không biết cái chương trình này thì thôi, cuộc sống nó bình thường như những dòng người đang đi ở ngoài đường kia. Mình cũng muốn là nó bình thường như những như ở ngoài đường họ đang đi như vậy, cũng muốn nó bình thường như vậy thôi. Nhưng mà mình đã biết được cái chương trình này rồi thì mình không thể nào gọi là bình thường được. Mình muốn có sự thay đổi cho cái gia đình của mình nó tốt hơn, cho con của mình sẽ bằng những cái người, bằng con của những người kia, hoặc có thể hơn những con của những người kia. Nhưng mà khi hôm nay nếu quyết định thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Nhìn con mình vui đùa, nhìn chồng mình đang làm đồ ăn. Một ngày nào đó các bạn lấy cái chương trình visa nông nghiệp này, một ngày nào đó mình lấy được cái visa nông nghiệp này mình đi, ít nhất cũng 3 năm. Các bạn nghĩ, mình nghĩ tới con mình nhìn con mình nhìn chồng mình. Các bạn đang nghĩ, và các bạn đang tưởng tượng là chồng mình sẽ thay thế mình làm những công việc của mình dành cho con. Và hàng ngày các bạn ngồi, các bạn nhìn thấy chồng mình đang làm những công việc không phải của một người chồng nữa, mà công việc bao gồm cả một người mẹ, bao gồm cả một người vợ dành cho con của mình. Lúc đó các bạn cảm thấy cái lòng của mình rất là dạt dào, rất là xốn sang, và cảm thấy nó rất là khó chịu. Phải chi cái chương trình này cho chồng và con luôn đi, phải chi như vậy. Nhưng mà không được, chỉ có mình hoặc là chồng thôi. Nhưng mà mình đang là một cái điều kiện gọi là tối ưu nhất để mà lấy được. Bây giờ mở miệng ra nói với chồng như thế nào đây? Nói được hay không? Ok, hai vợ chồng nói chuyện với nhau. Rồi, bây giờ người vợ không biết phải làm sao, nói chuyện với chồng. Hai vợ chồng bàn với nhau. Thì tất nhiên là người chồng nói thôi, vậy cũng được rồi. Nhưng mà người vợ thì không muốn. Mình có đủ điều kiện, mình có đủ tất cả để mà tham gia, mà lấy được, mà mình biết chắc mình sẽ lấy được. Nhưng mà nếu bỏ thì không có đành lòng. Và quyết định sẽ đi lấy cái visa này để đi.
các bạn nhìn thấy con, các bạn nhìn thấy chồng, các bạn sẽ tưởng tượng và hình dung ra chồng mình bây giờ sẽ thay thế luôn cả mình để lo cho hai con. Cái vấn đề ở đây là có nên đánh đổi tất cả để vì tương lai của con mình, của chồng mình, của mình tốt hơn hay không? Có nên đánh đổi hay không? Và sau khi quyết định đánh đổi như vậy thì sẽ như thế nào? Thì sẽ như thế nào? Tốt hay là xấu? Và chuyện gì sẽ xảy ra khi thời gian hai vợ chồng xa cách nhau? Chuyện gì sẽ xảy ra? Có rất nhiều trường hợp nó sẽ xảy ra lắm. Mình cũng xin có vài cái ví dụ như vậy để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Mình có một cái anh bạn, một người bạn chung, học chung lớp, lúc đó là lớp 11. Mình nhớ là lớp 11. Thì mình biết cái cặp này, anh này, người bạn của mình với lại quen cái cô mà cùng chung trường mà khác lớp, quen với nhau, quen thân, giống như là thích nhau, rồi tuổi học trò mà thích nhau, đi chơi với nhau, rồi đi chơi, mỗi lần đi chơi chung thì hay có cái cô bạn khác lớp đó đi chơi, rồi bất cứ đi chơi ở đâu thì cũng đều có hai người đó cả. Ngay cả đi hát karaoke thì hai người cũng hay hát chung với nhau. Rồi học chung từ 11, học chung đến lớp 12 luôn. Rồi sau đó đùng một cái thì cái cô bạn đó được cha ở bên Mỹ bảo lãnh đi qua nước ngoài, phải đi trước 18 tuổi. Bởi vì khi mà Mỹ bảo lãnh mà một người con ở Việt Nam mà quá 18 tuổi sẽ đi không được, cho nên bằng mọi giá phải đi trước 18 tuổi. Mình nhớ là như vậy. Rồi cái thời điểm đó thì mình nhớ là người bạn của mình là chở cô bạn đi làm giấy tờ, tất cả giấy tờ, khám sức khỏe, bất cứ làm cái gì thì người bạn của mình cũng đều chở đi và giúp làm tất cả mọi thứ. Và cái ngày đi đưa cô đó đi Mỹ, mình cũng có đi tới để đưa. Thì hai người rất là bình định với nhau, thì mình biết là hai người đó yêu nhau dữ lắm, có thể gọi là mối tình đầu tiên. Hai người đó yêu nhau. Rồi sau cái đó cô đó có đi rồi thì ngày nào mình với bạn của mình, anh bạn của mình đều uống cà phê đi ở ngoài tâm sự nói chuyện với nhau. Hồi đó thì các bạn biết là không có gọi là như điện thoại bây giờ, gọi FaceTime, gọi là Viber ở này đó, không có đâu. Một tháng cô đó mới gọi điện thoại về với một cái tiệm tạp hóa có cái điện thoại bàn thôi đó, gọi về đó thôi đó. Một tháng chạy tới đó nghe một lần, hoặc là lâu lâu gửi thơ về một lần. Ngày nào mình cũng thấy bạn mình, các bạn biết, ngồi buồn, đi đâu uống cà phê cũng kêu người ta mở một cái bài Nhớ Về Em của Jimmy Nguyễn. Đi đâu cũng nghe cái bài đó, và đi đâu cũng lúc nào cũng rồi ngồi buồn, rồi nhiều lúc khóc một mình. Mình cũng khuyên rất là nhiều nhưng mà thôi, mình biết tình yêu của hai người. Rồi đùng một cái thì bẵng đi, thì 2-3 năm sau thì người bạn của mình người bạn ở đây, người nam tới nói chuyện với mình, nói cho mình biết là cái cô bạn đó mới vừa đi về gặp anh đó, rồi trên tay thì đeo chiếc nhẫn, rồi nói là đã có chồng rồi. Thì người bạn mình cũng thừa biết, mình nói với bạn của mình nói là bây giờ bạn nghĩ đi, ông nghĩ đi, một người phụ nữ có yêu ông tới mức độ nào đi chăng nữa, nhưng mà khi người ta đi ra nước ngoài, thì tất cả những cái người đàn ông ở nước ngoài lúc nào họ cũng hơn những người đàn ông ở Việt Nam. Lý do là gì? Lý do là người đàn ông nước ngoài lúc nào cũng cưng chiều người phụ nữ. Thứ hai, người đàn ông ở lúc nào cũng là gọi là ga lăng hơn người đàn ông ở Việt Nam.
Bây giờ một người phụ nữ yêu cái anh bạn của mình rất là nhiều, nhưng mà khi bước qua ở nước ngoài, ở đường xá không biết, tiếng Anh không biết, việc làm không có cái gì cả. Đùng một cái gặp một cái người thanh niên nào đó bên đó, họ thấy cô bạn này ok mới qua, nhìn trông dễ thương, họ tới họ giúp đỡ hàng ngày, ngày nào cũng tới chợ, lấy xe tới chở đi làm, kiếm việc cho, chở đi làm giấy tờ không biết cái gì, sẵn sàng đứng ra để làm. Mình hỏi các bạn chứ bây giờ cô đó có bị gãy không, có bị cưa gãy không, gãy đổ không? Rồi quay ngược lại nhìn cái người bạn mình ăn ở Việt Nam, mình phải đi làm hàng tháng, rồi đôi khi phải gửi tiền về để cho cái người bạn trai của mình nữa. Nhưng mà không biết bạn trai của mình ở Việt Nam thì có cái này cái kia hay là có vẫn còn nhớ thương mình hay không. Giả sử bây giờ cái cô đó cũng một lòng đi, nhưng mà 1 tháng, 2 tháng, 1 năm, 2 năm rồi cũng người ta vẫn lúc nào cũng sẽ hơn. Bây giờ thấy cái người này nó quá tận tình với mình, nghĩ về Việt Nam, bây giờ mình phải lo cho một người ở Việt Nam nữa. Thì đâm ra là không có còn. Và cái người bạn của mình thì cũng nói với mình, tôi thừa biết như vậy, tôi vẫn đợi tới ngày hôm nay, nhưng mà đùng một cái về. Thì đó là một cái câu chuyện mình muốn chia sẻ các bạn là gì? Cho dù các bạn có yêu thương nhau như thế nào nữa, thì thứ nhất, cái hoàn cảnh nó luôn luôn đẩy đưa và nó không thể nào như ý của mình được. Đó là cái hoàn cảnh. Và thứ hai, nếu như mà mình bị như vậy và mình nói với người bạn của mình, nếu như đây là một cái trường hợp mà anh biết nó sẽ xảy ra, sớm muộn sẽ xảy ra như vậy, thì tất nhiên anh phải biết được là vị trí của anh trong lòng cô ta như thế nào. Tất nhiên là sẽ không bằng cái người kia rồi. Và nếu như anh thừa biết anh không bằng cái người kia thì tất nhiên anh phải cần có sự nỗ lực để mà bằng cái người kia hoặc hơn cái người kia, để chứng minh cho cái người mà mình yêu thương đó, cho họ biết được là có thể họ đã chọn sai lầm, có thể họ đã chọn sai lầm. Và đây là một cái động lực để mà người bạn của mình đứng lên, bạn của mình đứng lên. Rồi bây giờ mình lại ví dụ cho các bạn một cái câu chuyện nữa. Mình có một cái người bạn nữ đi qua đây du học, qua anh đây rồi tình cờ vô một cái công ty của người Úc bên này đi làm, và cái người Úc á, họ rất là thích cái cô này, rất là thích cô này. Người chủ thích lắm, muốn cái gì ông chủ cũng chiều hết. Nhưng mà cái cô này cổ nói là cổ có người chồng ở Việt Nam rồi, và trước khi đi du học á, thì có một đứa con nhỏ gần 1 tuổi. Thì khi đi du học qua đây chỉ một mình. Rồi tại vì thứ nhất là đi qua một mình để mà là nước là cái một mình nó sẽ sợ đỡ hơn. Thứ hai là nếu mà đem con nhỏ theo thì nó vướng bận quá, con nên cô ta đi một mình qua du học rồi kiếm được việc làm, rồi người chủ chịu bảo lãnh luôn. Thì cái người chủ nói ok, nếu mà mặc dầu thương cái cô này, nhưng mà cô này có nói là bây giờ rất là nhớ chồng con, thì ổng cũng chấp nhận, ổng bảo lãnh cho chồng với con qua để ở chung với cô này. Bởi vì thấy cô này cứ buồn hoài, nhớ chồng của con hoài, đâm ra thì mình thương, nhưng mà mình thấy điều đó mình cũng xót lòng đó. Thì ông chủ là ông cũng chấp nhận bảo lãnh chồng với con qua luôn đó, ở chung cô này. Tuy rằng không có làm chung, người chồng sẽ đi kiếm một cái việc nào khác, nhưng mà sẽ qua Úc ở chung với nhau. Thì đó cũng là một điều rất là tốt rồi. Rồi khi mà người chồng và con được qua bên đây ở chung, thì người chồng, cô ta rất là vui, rất là hạnh phúc, bởi vì có chồng có con bên cạnh. Rồi cô vợ thì vẫn tiếp tục làm cái công việc này, người chồng thì đi làm một công việc khác. Anh ta không biết tiếng Anh, anh ta phải đi làm một công việc khác. Rồi con thì đi gửi nhà trẻ, rồi gửi này cái kia. Rồi sau khoảng chừng gần 2 năm
đùng một cái thì người chồng quen một người phụ nữ, quen ở đâu mà người phụ nữ này á, là người Úc, người Việt, sinh ra ở Úc, là người Úc mà, người Việt, một gốc Việt. Rồi cái người chồng quen cái người đó, bởi vì á, cô tất nhiên là cô này cho dù có qua đây ở hay chăng nữa, hai vợ chồng được có ở nữa, thì 4 năm sau cũng phải về Việt Nam thôi, bởi vì đi du học mà, bảo lãnh để mà hai vợ chồng qua thôi, nhưng 4 năm sau cũng phải về Việt Nam. Thì bây giờ cái người chồng á, tuy rằng đang ở với vợ nhưng vẫn quen một người khác, là người phụ nữ ở đây, sinh ra ở đây, một người Việt, quen người đó, và hai người có một đứa con riêng với nhau. Bởi vì anh chồng này á, ảnh muốn có cuộc sống ở bên này luôn, chứ ảnh không muốn 4 năm đi về Việt Nam. Thì bây giờ câu chuyện này ở đây nó như thế nào? Nó là một cái điều mà chúng ta thừa biết là một tình cảm vợ chồng á, khi yêu nhau, khi sống với nhau thì phải có sự tin tưởng với nhau. Bây giờ với cái câu chuyện thứ nhất, nếu như cái người phụ nữ yêu nhau với mối tình đầu mà đi qua ở bên đó, và bây giờ có 100 người đàn ông nào có tốt đi chăng nữa, thì nếu có sự lòng tin của mình dành cho cái người mình yêu đang ở Việt Nam, mình không nghi kỵ anh đó, mình gửi tiền về mình lo cho anh đó, nhưng mà mình không có nghi kỵ ảnh, là sợ ảnh có bồ, rồi sợ ảnh này nọ, đâm ra thì thôi, rồi thấy một người tốt hơn thì lại đi theo. Bởi vì ở đây á, là không có cái niềm tin, không có cái tình yêu tuyệt đối, dành cho cái người mình yêu, cho nên nó mới có sự gãy đổ. Rồi ví dụ thứ hai, khi mà hai vợ chồng ở chung với nhau ở Việt Nam thì cái chuyện hai vợ chồng nói chuyện nhau rồi, nhưng mà khi qua đây sống chung với nhau, đó là một cái điều rất là hạnh phúc rồi, may mắn rồi. Nhưng người chồng, người đàn ông cũng không có một cái tình yêu trọn vẹn dành cho người phụ nữ, mà người phụ nữ cố gắng vẫn đem chồng con qua để sống chung, nhưng người đàn ông vẫn muốn kiếm một cái hướng khác để được ở lại Úc vĩnh viễn. Đó là một cái tình yêu không có gọi là tuyệt đối dành cho người vợ. Rồi trong trường quay trở lại cái trường hợp của các bạn, giả sử như một người phụ nữ quyết định ra đi theo cái chương trình visa nông nghiệp này, thì thấy chồng sẽ đảm nhận luôn cả, lo luôn hai đứa con, vừa làm cha vừa làm mẹ. Mình chạnh lòng, mình không biết là có nên đánh đổi để mà có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn bằng tất cả những gì gọi là khó khăn xảy ra không? Bây giờ mình là một cái người phụ nữ từng làm một cái công việc văn phòng, từng làm một cái công việc gọi là hướng dẫn viên du lịch, từng làm một công việc nhẹ chứ không phải là một công việc nặng nhọc. Bây giờ một người phụ nữ phải đi xa để làm một công việc nặng nhọc để mà có một cái tương lai tốt đẹp hơn cho con của mình, hơn con những đứa trẻ mà mình đã từng thấy và ao ước con của mình giống như vậy. Quyết định ngày hôm nay của các bạn là đúng hay là sai? Đúng khi các bạn tin tưởng người chồng của mình. Đúng khi người chồng ở Việt Nam tin tưởng và yêu thương vợ của mình. Nhưng nếu sai là khi hai người không tin tưởng và yêu nhau thực sự, thì đó là sai. Bây giờ mình ví dụ, nếu như các bạn đi, ngày nào các bạn cũng gọi điện thoại về. Tất nhiên ngày đầu tiên các bạn qua đây làm, các bạn rất là buồn, nhớ chồng, nhớ con, nhớ dữ lắm. Các bạn may mắn một điều là thời bây giờ các bạn có điện thoại, các bạn nói chuyện, còn gặp mặt nhau hàng ngày. Nhưng nếu cách đây 20 năm về trước, với cái thời của mình còn trẻ và các anh bạn của mình còn trẻ, thì các bạn chỉ có gửi thư thôi, 1 tháng mới tới một lần. Trong khoảng thời gian đó thì như thế nào? Bây giờ các bạn còn may mắn, các bạn có điện thoại, các bạn nói chuyện, gặp nhau hàng ngày. Cái mà các bạn giữ niềm tin với nhau ở đây là cái gì? Khi các bạn bước qua đây, các bạn làm, các bạn kể hết tất cả những cái gì các bạn chịu cực, chịu khổ bên này. Các bạn
show hết tất cả những cái gì mà mình đang ở đây với ai, tất cả mọi thứ. Các bạn đừng bao giờ giấu chồng của mình ở Việt Nam. Và ngược lại, người chồng ở Việt Nam vẫn làm tất cả mọi thứ. Hôm nay dắt con đi học, sáng anh mua phở đút cho hai đứa ăn rồi dẫn nó tới trường. Hôm nay anh bán được rất là nhiều tiền và cái gì đó, rồi anh sẽ để dành số tiền này đây rồi như thế nào đó, để mà sau này cùng với tiền của em rồi hợp lại, nếu mình qua bên đây mình sống, qua Úc mình sống thì mình sẽ có tiền mua một căn nhà ở bên Úc, thì chung với nhau. Chồng kể là hôm nay là bao nhiêu, vợ kể là tuần này em dư bao nhiêu, rồi một năm hai vợ chồng ngồi tính với nhau hơn được bao nhiêu. Đó là những cái mà hai vợ chồng bù đắp khi xa nhau, khi mà hai người xa nhau. Người chồng cuối tuần dắt con đi qua ngoại chơi, quay phim hoặc là FaceTime cái gì đó để cho người vợ thấy mình vui, mình yên tâm. Rồi thứ bảy dắt qua ngoại, chủ nhật dắt qua nội, để cho người vợ thấy được là người chồng của mình có thể thay mặt mình đảm nhận công việc của một người mẹ. Và người chồng bây giờ có muốn cái gì chăng nữa, nếu mà yêu thương một người vợ thì luôn luôn tạo sự bình an cho người vợ của mình đi xa làm việc. Và người vợ cũng nên tạo cho người chồng của mình sự bình an khi bất cứ một cái thời gian nào rảnh rỗi, lúc nào cũng điện thoại nói chuyện với chồng. Thí dụ như bây giờ các bạn làm xong công việc, các bạn nói em xong rồi em về nói chuyện với anh, em dành hết thời gian của em rảnh rỗi để mà nói chuyện với anh nè, với con nhớ anh. Và các bạn làm thường xuyên như vậy, để mà cho dù các bạn có ở xa đi chăng nữa, các bạn cũng coi đó là đang ở gần. Bức quá bây giờ thì cách nhau cái màn hình thôi, cách nhau một cái màn hình thôi, đụng cái là thấy tới rồi. Mặc dầu bây giờ ở xa nhưng mà đụng cái là thấy rồi, đụng cái là hai ngón tay chọt với nhau rồi. Ok, anh đụng được em đụng được anh rồi. Đó. Tuy xa nhưng mà gần. Gần ở đây là gần cái tình cảm, gần là gần cái sự chăm sóc cho nhau, gần là gần cái sự an ủi với nhau, gần là gần để mà vượt qua tất cả để mà gần nhau. Còn bây giờ các bạn có ở gần đi chăng nữa thì các bạn, nếu mà các bạn không vì nhau, các bạn không yêu nhau, các bạn không có không có nghĩ về cho người đó, thì bây giờ có ở gần đi chăng nữa thì cũng sẽ xa thôi. Mà khi ở Việt Nam đi chăng nữa, các bạn cuộc sống cực khổ quá, cũng khó khăn quá, thì tất nhiên là gia đình làm sao mà không có chuyện lục đục thì cũng sẽ xa nhau thôi. Nhưng mà khi các bạn đi xa, các bạn tạo sự động lực cho nhau. Ở đây khi mà các bạn được tất cả, đánh đổi tất cả để được tất cả, chỉ có một điều duy nhất: các bạn sống vì người mình yêu, sống vì vợ của mình, sống vì con của mình và sống vì chồng của mình, thì các bạn sẽ vượt qua được tất cả. Bây giờ có cám dỗ cái gì? Con người ai cũng thích những cái mới, thích những cái đẹp, thích những cái tốt. Nhưng mà những cái mới, cái đẹp, cái tốt đó là cái nào là cái gọi là cám dỗ? Nếu các bạn tốt, đẹp, mới theo cái hướng có lợi cho chồng, cho con, cho gia đình, thì cái đó là mình nên tiếp thu và mình nên đi theo. Nhưng cái mới, tốt, đẹp, những cái đó là cái mà cám dỗ, thì các bạn phải nên kiềm chế bản thân mình. Kiềm chế bản thân mình. Bởi vì những cái cám dỗ đó là những cái cám dỗ mà nó dễ làm mình sa ngã lắm, nó dễ làm mình mất tất cả lắm. Vậy thì ngày hôm nay chỉ một điều duy nhất: niềm tin dành cho vợ, tạo niềm tin dành cho vợ, tạo niềm tin dành cho chồng, tạo động lực cho nhau. Bây giờ em chưa bao giờ em làm nông nghiệp cả, em chưa bao giờ làm một công việc tay chân nặng nhọc khó khăn này cả, nhưng mà em hôm nay em làm. Các bạn cũng có thể quay clip hôm nay em làm, để cho anh thấy là em làm tất cả vì con, vì anh, vì cuộc sống của chúng ta. Và người chồng ở Việt Nam thấy vợ mình cực khổ như vậy, hôm nay
em ra đi, em làm những công việc cực khổ như vậy. Anh ở nhà thay mặt em, là một người cha, là một người mẹ, sẽ chăm sóc con của mình tốt hơn, tốt đẹp hơn, và sẽ hứa với em là sẽ làm mọi thứ chu toàn và tốt đẹp hơn, để cho em yên tâm đi xa làm việc. Thì khi mà các bạn có được sự suy nghĩ này dành cho nhau, thì trong gai gì, thời gian bao lâu, các bạn cũng vượt qua được cả. Các bạn cũng đều vượt qua được hết. Thì hôm nay mình có vài cái sự suy nghĩ này để gửi đến cho tất cả các bạn. Bởi vì những bạn trẻ thì không có lo gì cả, nhưng mà bên cạnh đó thì những bạn lớn tuổi thì đã trải qua kinh nghiệm rồi, sẽ không vướng vào cái sự khó khăn. Nhưng mà những bạn mà trung niên mới vừa lập gia đình, mới vừa có con, thì các bạn sẽ rất là có nhiều sự đắn đo. Rồi bên cạnh đó là khi chia xa cách nhau một cái thời gian lâu như vậy, thì không biết sẽ như thế nào. Thì hôm nay mình cũng dựa trên cái sự suy nghĩ này, với cái tình huống này, thì mình cũng chia sẻ sự suy nghĩ của mình để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Thì mong rằng cái sự suy nghĩ này sẽ tạo động lực cho tất cả các bạn sẽ có một cái hướng tốt hơn, hoặc là một cái sự chuẩn bị tinh thần tốt hơn, hoặc là trước khi tham gia vô cái chương trình này thì hai vợ chồng sẽ ngồi nói chuyện với nhau và có một cái hợp nhất chung để mà có một cái ngày mai tốt hơn. Thì đó là cái sự suy nghĩ của mình dành đến cho tất cả các bạn ha. Mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc cho tất cả các bạn luôn bình an, may mắn và thành công trong cuộc sống của mình nha. Hẹn các bạn vào video tiếp sau của mình. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.